Cuộc đời Song Hye Kyo đã đi qua 2 cuộc ly hôn. Một lần là được chứng kiến và một lần cô phải tự mình nếm trải tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Song Joong Ki và Song Hye Kyo ly hôn, mọi sự chú ý đổ dồn vào từng hành động và biểu cảm, thậm chí là cả quá khứ của cặp đôi này. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đáng chú ý, câu chuyện gia đình tan vỡ của chính gia đình Song Hye Kyo hồi bé không khỏi khiến công chúng đau lòng. Nhiều người cho rằng, mỹ nhân và người mê này chịu ảnh hưởng không ít từ cuộc hôn nhân không hạnh phúc của cha mẹ, và kể cả khi tìm được tình yêu và ôm giấc mộng về một happy end, cô cũng không thể nào thoát khỏi hai chữ Chillies. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Chương trình Star Talk Ho của TV do Xuân đã từng đào sâu vào gia đình Song Hye Kyo. Sinh ra trong tình trạng vô cùng đáng lo, sức khỏe yếu, bệnh tật nghiêm trọng đến mức cha mẹ và các bác sĩ nghĩ rằng cô không thể qua khỏi. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nhờ phép màu kỳ diệu, Song Hye Kyo đã hồi phục và lúc đó cha mẹ đã đăng ký giấy khai sinh cho cô là vào ngày 26 tháng 2 năm 1982, thay vì ngày sinh thật là 22 tháng 11 năm 1981. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cha mẹ của Song Hye Kyo vốn là bạn thời trung học và sau đó kết hôn khi còn vụng dại, năm họ mới 18 tuổi. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cả hai ly dị khi cô còn nhỏ nên Song Hye Kyo phải về sống với ông, được ông nuôi đến khi mẹ ruột có thể đủ sức lo cho cả hai mẹ con. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Song Hye Kyo sau đó chuyển về sống với mẹ, lang bạc từ Daegu đến quận Gangnam, Seoul. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tại đây, Song Hye Kyo được đào tạo như một vận động viên trượt băng nghệ thuật ở trường tiểu học nhưng đã đột ngột từ bỏ đam mê vào năm lớp 8. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chính vì hoàn cảnh và môi trường thay đổi liên tục, Song Hye Kyo trở nên nhút nhát và hướng nội. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tất nhiên cô bé họ Song lúc đó vẫn cố gắng hòa đồng nhanh chóng với các bạn, trở thành một con người hoàn toàn khác nhờ cách dạy dỗ của mẹ và cha dượng. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Cha dượng là người chăm sóc Song Hye Kyo như một người cha ruột, luôn chỉ bảo cô và tham dự đầy đủ những giờ họp phụ huynh, cùng cô vượt qua thời kỳ khó khăn nhất khi không có bạn bè trên ghế nhà trường. Mẹ đã rèn cho Song Hye Kyo tính tự lập, để cô bé có thể sống tốt nếu một ngày mất mẹ. Giáo sư cố vấn gia đình Lee Hoa Xuân tiết lộ. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Mẹ của Song Hye Kyo đã dạy cô cách để tồn tại mà không cần có mẹ ở bên, dạy cô nấu ăn, tự mình ăn uống từ nhỏ. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Có lẽ chính vì vậy mà Song Hye Kyo đã có được tính cách mạnh mẽ, tự lập, tìm đường gây dựng lên sự nghiệp hoành tráng như bây giờ. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Có lẽ cũng vì vậy mà tính cách quá mạnh của Song Hye Kyo ảnh hưởng đến chính các mối quan hệ tình cảm của cô. Từ Lee Bin-hun, tài tử Hyun Bin cho đến Song Joong Ki, ba mối tình đều đi vào lối mòn vì khác biệt về cách sống và tính cách. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trong buổi phỏng vấn với chương trình The Ranking Interview vào tháng 10 năm 2011, Song Hye Kyo miêu tả bản thân như một người cô độc, như một người mẹ và 6 chú chó. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Trải qua 2 mối tình, cô ngậm ngùi chia sẻ: "Tôi có thể nói rằng 2 mối quan hệ công khai trước đây đã ảnh hưởng rất lớn đến tôi. Năm nay tôi đã 30 tuổi. Việc có 2 mối quan hệ không có gì là to tát cả.
Nhưng chỉ vì tôi là người nổi tiếng, nó bỗng trở thành chủ đề nóng giọng độc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Và tôi rất buồn khi thấy chuyện tình cảm của mình trở thành chủ đề bàn tán. Sau khi tiết lộ những mối quan hệ đó, tôi bỗng bị đánh giá là người chỉ chăm hẹn hò và điều đó làm tôi khó chịu. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nhưng thời gian đã trôi qua và tôi không còn buồn bã nữa. Ngay bây giờ công việc của tôi làm cho bản thân hạnh phúc và tôi có quá nhiều việc phải làm trong tương lai. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đến nay khi kết thúc cuộc hôn nhân kéo dài 1 năm 8 tháng, song Hye Kyo lại tiếp tục rơi vào bế tắc về chuyện tình cảm ở độ tuổi không còn xuân xanh. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đây là điều đáng buồn đối với một người phụ nữ có trong tay tất cả nhưng nhìn lại chẳng có một bờ vai ấm áp để dựa vào. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Không ít người cho rằng phụ nữ giỏi và phụ nữ quá mạnh mẽ đôi khi lại chịu thiệt thòi về đường tình duyên. Câu nói này có thể đúng phần ít phần nhiều đối với trường hợp của Song Hye Kyo, vừa đẹp, vừa giỏi lại vừa gai góc. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel.